Chào bạn. Welcome to today with me speaking practice. This lesson is designed to help you speak with me more naturally through listening, repeating, and active practice. We're going through 4 quick steps together. Each step will have you focus on a specific skill and build confidence for your learning journey. If you need subtitle, just turn on CC in the settings. They are available in English and French. Let's begin. Step 1 of 4. Listen to the audio. Is it perfectly fine if you do not understand it without subtitle? Feel free to re-listen over time to train your ear. Sở thích của mình. Sở thích của mình là vẽ tranh và đọc sách. Mỗi khi rảnh rỗi, mình thường ngồi ở một nơi yên tĩnh để tập vẽ hay đọc sách. Mình thích vẽ vì mình có thể thể hiện ý tưởng và cảm xúc của mình qua những bức tranh. Mình cũng thích đọc sách. Đọc một cuốn sách hay không chỉ giúp mình có thêm nhiều kiến thức mới mà còn cho mình một trí tưởng tượng phong phú. Ngoài ra, mình còn thích nghe nhạc và đi dạo trong công viên. Những hoạt động đó giúp mình thư giãn sau khoảng thời gian học và làm việc. Hy vọng cuối tuần này mình sẽ có thêm cơ hội để được trải nghiệm thêm nhiều hoạt động khác, hay chỉ đơn giản là hoàn thành bức tranh mà mình vẫn còn vẽ dang dở. Step 2 of 4. Now, listen again and follow along with the text sentence by sentence. Don't worry about perfection, just pay attention to how each word is pronounced. Sở thích của mình là vẽ tranh và đọc sách. Sở thích của mình là vẽ tranh và đọc sách. Mỗi khi rảnh rỗi, mình thường ngồi ở một nơi yên tĩnh để tập vẽ hay đọc sách. Mỗi khi rảnh rỗi, mình thường ngồi ở một nơi yên tĩnh để tập vẽ hay đọc sách. Mình thích vẽ vì mình có thể thể hiện ý tưởng và cảm xúc của mình qua những bức tranh. Mình thích vẽ vì mình có thể thể hiện ý tưởng và cảm xúc của mình qua những bức tranh. Mình cũng thích đọc sách. Mình cũng thích đọc sách. Đọc một cuốn sách hay không chỉ giúp mình có thêm nhiều kiến thức mới mà còn cho mình một trí tưởng tượng phong phú. Đọc một cuốn sách hay không chỉ giúp mình có thêm nhiều kiến thức mới mà còn cho mình một trí tưởng tượng phong phú. Ngoài ra, mình còn thích nghe nhạc và đi dạo trong công viên. Ngoài ra, mình còn thích nghe nhạc và đi dạo trong công viên. Những hoạt động đó giúp mình thư giãn sau khoảng thời gian học và làm việc. Những hoạt động đó giúp mình thư giãn sau khoảng thời gian học và làm việc. Hy vọng cuối tuần này mình sẽ có thêm cơ hội để được trải nghiệm thêm nhiều hoạt động khác, hay chỉ đơn giản là hoàn thành bức tranh mà mình vẫn còn vẽ dang dở. Hy vọng cuối tuần này mình sẽ có thêm cơ hội để được trải nghiệm thêm nhiều hoạt động khác, hay chỉ đơn giản là hoàn thành bức tranh mà mình vẫn còn vẽ dang dở. Step 3 of 4. It's your turn now. Read the text out loud on your own. Focus on your flow. Don't be afraid to make mistakes. Practice makes perfect. Sở thích của mình là vẽ tranh và
sách. Mỗi khi rảnh rỗi, mình thường ngồi ở một nơi yên tĩnh để tập vẽ hay đọc sách. Mình thích vẽ vì mình có thể thể hiện ý tưởng và cảm xúc của mình qua những bức tranh. Mình cũng thích đọc sách. Đọc một cuốn sách hay không chỉ giúp mình có thêm nhiều kiến thức mới mà còn cho mình một trí tưởng tượng phong phú. Ngoài ra, mình còn thích nghe nhạc và đi dạo trong công viên. Những hoạt động đó giúp mình thư giãn sau khoảng thời gian học và làm việc. Hy vọng cuối tuần này mình sẽ có thêm cơ hội để được trải nghiệm thêm nhiều hoạt động khác, hay chỉ đơn giản là hoàn thành bức tranh mà mình vẫn còn vẽ dang dở. Step 4. Ready for a challenge? Try answering these topic-based questions. You can use the exact sentences from the test to practice. You got it. Sở thích của bạn là gì? Sở thích của mình là vẽ tranh và đọc sách. Mỗi khi rảnh rỗi, bạn thường làm gì? Mỗi khi rảnh rỗi, mình thường ngồi ở một nơi yên tĩnh để tập vẽ hay đọc sách. Tại sao bạn thích vẽ? Mình thích vẽ vì mình có thể thể hiện ý tưởng và cảm xúc của mình qua những bức tranh. Ngoài thích vẽ, bạn còn thích làm gì? Mình cũng thích đọc sách. Tại sao bạn thích đọc sách? Đọc một cuốn sách hay không chỉ giúp mình có thêm nhiều kiến thức mới mà còn cho mình một trí tưởng tượng phong phú. Ngoài ra, bạn còn thích làm gì? Ngoài ra, mình còn thích nghe nhạc và đi dạo trong công viên. Làm những hoạt động đó bạn cảm thấy thế nào? Những hoạt động đó giúp mình thư giãn sau khoảng thời gian học và làm việc. Cuối tuần này, bạn sẽ làm gì? Mình sẽ hoàn thành bức tranh mà mình còn vẽ dang dở. And that's it for today, 1 minute's practice. If you found this helpful, please give it a thumbs up and subscribe to Việt Lưu so you never miss a lesson. Thank you for studying with me. Cảm ơn bạn và hẹn gặp lại.